Sẽ thế nào nếu trong hành trình cực Bắc của các bạn được nghỉ đêm bên cột cờ Lũng Cú linh thiêng, thức dậy trong tiếng gà gáy ở điểm cực Bắc của Tổ quốc, văng vẳng từ xa, tiếng quốc ca từ cột cờ vọng lại, quá tuyệt phải không nào? Có câu 4 bánh đưa thể xác ta đi đâu đó, 2 bánh đưa tâm hồn ta bay khắp thế gian. Ở đâu thì không rõ, nhưng đối với Hà Giang thì đúng rồi đấy. Chỉ có xe máy thì các bạn mới có thể cảm nhận được sâu sắc nhất vẻ đẹp, sự hùng vĩ, hiểm trở và hiểu được cả những khó khăn mà con người nơi đây đã gánh chịu và nỗ lực vượt qua. Để mỗi bạn đến với Hà Giang đều có cho mình những trải nghiệm tuyệt vời nhất, những ký ức khó quên nhất và có nhiều cảm xúc nhất, thì hành trình 3 ngày 2 đêm chính là một sự lựa chọn hợp lý. Sẽ hoàn hảo hơn nữa nếu các bạn có thể dành ra được 4 ngày cho hành trình khám phá Hà Giang. A Táo đã có video về hành trình du lịch Hà Giang 4 ngày 3 đêm ở link bên trên, các bạn có thể tham khảo nhé. Và hôm nay ở đây A Táo sẽ giới thiệu lịch trình Hà Giang 3 ngày 2 đêm dành cho các bạn phượt thủ có thời gian hạn hẹp hơn. Và các bạn đang xem video trên kênh A Táo Hà Giang. Để nhận về những video review mới nhất về Hà Giang, hãy bấm vào nút đăng ký ngay các bạn nhé. Nói về hành trình Hà Giang 3 ngày 2 đêm, lần này chúng mình sẽ di chuyển từ Hà Nội lên Hà Giang bằng xe giường nằm xịn sò nhất Hà Giang này luôn. Giường lớn nhất mà mình từng nằm trên một chiếc xe khách, lại đầy đủ tiện nghi nữa, sạch sẽ và hiện đại vô cùng các bạn ơi. Có tivi, có nước uống, có đầu sạc điện thoại và đặc biệt là có cả ghế massage. Không những thế, cái ghế này còn có thể gập được để các bạn có thể ngồi dậy mà xem phim hay ôm laptop mà làm việc. Và điều tuyệt vời nhất này, đó chính là cái rèm. Trong mùa dịch thế này mà cứ khoang nào ấm khoang ấy thế này, riêng tư hết nấc thế này thì đâu có gì phải lo lắng nữa phải không các bạn? Xe khách đón các bạn tại Hà Nội hoặc sân bay Nội Bài và trả về tận nơi thuê xe máy. Nơi chúng mình đặt và chuẩn bị xe máy cũng như là nghỉ ngơi và mua tour trọn gói là Jasmine Hostel. Ở đây thì có tới 200 chiếc xe máy các loại, xe mới và được bảo dưỡng định kỳ nên rất yên tâm. Không chỉ cho khách du lịch thuê mà họ còn cung cấp xe cho các đại lý khác trên địa bàn thành phố Hà Giang luôn. Chúng mình được tư vấn lịch trình 3 ngày 2 đêm vô cùng chi tiết nên nói chung là chẳng có vấn đề nào phát sinh trên đường khiến mình lo lắng nữa cả. Sau khi xuống xe khách lúc 3 giờ sáng, chúng mình về Jasmine nghỉ ngơi, tới 7 giờ là thức dậy và nhận xe máy. Nơi ở nói chung rất sạch sẽ, chủ nhà thân thiện và có rất nhiều xe cho chúng mình tha hồ lựa chọn. Hành trình phượt Hà Giang 3 ngày 2 đêm của chúng mình sẽ nghỉ đêm một đêm tại Lũng Cú và một đêm tại Mèo Vạc. Có rất nhiều lý do để mình chọn lịch trình như vậy. Thứ nhất là hành trình được chia nhỏ vừa đủ cho 3 ngày lái xe. Ngày thứ nhất quãng đường khoảng 150 km. Ngày 2 do có quá nhiều điểm đến và là ngày đỉnh cao trong chuỗi 3 ngày phượt Hà Giang nên sẽ chỉ cần lái xe khoảng 50 km thôi. Phần lớn thời gian sẽ dành cho các địa điểm check-in vô cùng nổi tiếng ấy. Và ngày cuối cùng là 150 km quay về thành phố Hà Giang. Lý do thứ hai đó là những nơi chúng mình nghỉ đêm lại là những nơi có không gian giàu bản sắc văn hóa của cao nguyên đá nhất. Một là làng Lô Lô Chải. Sẽ thế nào nếu trong hành trình cực Bắc của các bạn được nghỉ đêm bên cột cờ Lũng Cú linh thiêng, thức dậy trong tiếng gà gáy ở điểm cực Bắc của Tổ quốc, văng vẳng từ xa, tiếng quốc ca từ cột cờ vọng lại, quá tuyệt phải không nào? Trong ngày đầu tiên của hành trình du lịch Hà Giang 3 ngày 2 đêm, chúng ta sẽ ghé qua những địa danh nổi tiếng mang rất nhiều những nét đặc trưng của cao nguyên đá Đồng Văn. Điểm đầu tiên đó chính là cột mốc số 0 này. Nơi này sẽ là nơi bắt đầu cho chuyến hành trình của các bạn. Nhớ check-in giống như một nơi đánh dấu cho hành trình nhá. Sau đó khoảng 30 km các bạn sẽ thấy một con dốc lớn mang tên dốc Bắc Sum. Con dốc có chiều dài lên đến 7 km. Ở đây bạn sẽ thấy được sự thay đổi kỳ lạ về nền nhiệt độ. Có nơi cách nhau chỉ vài trăm mét mà nhiệt độ thay đổi một cách chóng mặt. Sau dốc Bắc Sum đó chính là điểm check-in cổng trời Quản Bạ và núi đôi Cô Tiên. Trên đường đến với dốc Thẩm Mã thuộc huyện Yên Minh, các bạn sẽ đi qua cả cây Cô Đơn và đèo Cán Tỉ nữa. Từ lâu, dốc Thẩm Mã đã trở thành một trong những biểu tượng của cao nguyên đá Đồng Văn và check-in tại đây đã trở thành một trong những điều không thể bỏ qua mỗi khi tới với cao nguyên đá. Đi thêm vài km nữa các bạn sẽ ghé vào một trong những thung lũng thuốc viện lớn nhất cao nguyên đá. Những năm xa xa trước kia,
Và ở đó có một ngôi nhà người Mông còn được bảo tồn đến tận nay và có mặt trong bộ phim nổi tiếng Chuyện của Pao. Cùng với đó là một công trình kiến trúc được xây dựng với phần lớn là đá và là nơi ở của vua mèo Vương Chính Đức, người đã có công lãnh đạo nhân dân chống lại sự xâm lược và bành trướng của kẻ thù. Nếu đi đúng lịch trình thì các bạn sẽ trở về homestay trước 5 giờ chiều, đặt sẵn tour ở Jasmine rồi, nên về đến nơi là chúng mình đã có sẵn homestay và cơm tối đang chờ rồi các bạn nhé. Nếu về sớm hơn thì các bạn có thể lên cột cờ Lũng Cú để check in. Nắng chiều ở đây sẽ đẹp và bình yên lắm các bạn ạ. Ngày thứ hai sau một đêm ấm cúng ở nơi địa đầu cực Bắc, các bạn sẽ tới với một trong những ngày tuyệt vời nhất hành trình với các điểm check-in như phố cổ Đồng Văn, đèo Mã Pì Lèng, đèo Gió, sông Nho Quế và hẻm vực Tu Sản. Chỉ 5 phút là các bạn đã có thể đi hết phố cổ Đồng Văn rồi. Các bạn hãy dành nhiều thời gian hơn cho các điểm tiếp theo nhé. Có thể nói điểm nhấn lớn nhất của con đường hạnh phúc dài 185 km từ thành phố Hà Giang lên đến Mèo Vạc, nối liền 4 huyện vùng cao, chính là ở đây, con đường nối liền Đồng Văn và Mèo Vạc, bắc ngang Mã Pì Lèng. Đứng ở trên đèo Gió, bạn sẽ thấy choáng vì có quá nhiều sự hùng vĩ, có quá nhiều cảnh đẹp và có quá nhiều câu chuyện cùng với sự hy sinh cho con đường ấy. Một góc nhìn có thể bao quát hết toàn bộ Mã Pì Lèng và sông Nho Quế, đúng là siêu đỉnh. Cuối hành trình là chuyến du ngoạn ở trên sông Nho Quế đi xuyên qua hẻm vực Tu Sản và chuyến hành trình 2 ngày sẽ kết thúc lúc 5 giờ chiều. Thủy đêm tại Bả Vi, một ngôi làng sẽ khiến cho bạn như lạc vào không gian văn hóa của người Mông một cách thực sự vậy. Còn nhiều điều lưu luyến khi nhắc tới ngày thứ ba, ngày cuối cùng trên hành trình khám phá cao nguyên đá Đồng Văn, tìm hiểu những câu chuyện trong cuộc sống của những người vùng cao hiền hòa, mến khách. Mình tin rằng tất cả những điều mắt thấy tai nghe tại mảnh đất này đều cho bạn những trải nghiệm cảm xúc rất khác. Và mình cũng tin rằng những cảm xúc đó đều là những chất xúc tác cực mạnh khiến cho cuộc sống của bất cứ ai đã đặt chân tới Hà Giang đều trở nên hoàn thiện hơn. Ngày 3 là hành trình trở về sau 2 ngày rong chơi ở vùng cao Hà Giang. Tuy không còn nhiều điểm đến nữa nhưng vẫn có những nơi rất đặc biệt, điển hình là cua chữ M, một tác phẩm khéo léo của những người công nhân làm đường. Con đường giống như chữ M với nét bút vô cùng mềm mại sẽ là lời chia tay mà cao nguyên đá Đồng Văn dành cho những người du khách phương xa. Hãy trở về và mang theo tình yêu với nỗi nhớ nhung Hà Giang ở trong lòng các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn một ngày không xa. Hà Giang vẫn ở đây chào đón các bạn mỗi khi các bạn trở về. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video của mình. Hãy để lại comment và chia sẻ video này cho bạn bè của mình cùng biết nhé. Và nhớ là ấn vào nút đăng ký kênh. Hãy ấn vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất từ mình. Cảm ơn tất cả các bạn.